Việt Nam và Trung Quốc là hai nước láng giềng, núi liền núi, sông liền sông. Nhân dân hai nước có truyền thống hữu nghị lâu đời. Hơn 70 năm qua, mối quan hệ hữu nghị truyền thống giữa hai nước đã không ngừng củng cố và phát triển. Trong những năm qua, giao lưu hữu nghị nhân dân đã thúc đẩy các hoạt động kinh tế, thương mại, đầu tư, du lịch, văn hóa, giáo dục giữa Việt Nam và Trung Quốc. Cả Việt Nam và Trung Quốc đã trở thành điểm đến được ưa chuộng hàng đầu của người dân hai nước. Có thể nói rằng, giao lưu nhân dân đã góp phần quan trọng vào việc củng cố sự tin cậy, tăng cường sự hiểu biết, vun đắp tình hữu nghị và hợp tác Việt Trung. Là mối quan hệ khăng khít, đồng chí, anh em giữa hai đảng, hai nhà nước do các thế hệ lãnh đạo tiền bối hai nước dày công vun đắp là tài sản quý báu của hai dân tộc. Tôi hy vọng rằng quảng đại quần chúng nhân dân hai nước, nhất là thế hệ trẻ sẽ nỗ lực tiếp nối, phát huy mối quan hệ tốt đẹp giữa hai nước